nguyên nhân gãy trục ở bơm ly tâm và các biện pháp ngăn ngừa. Trục bơm là bộ phận rất cần thiết trong nhiều ứng dụng công nghiệp, cung cấp lực cơ học cần thiết để di chuyển chất lỏng qua các đường ống và hệ thống xử lý. Tuy nhiên, khi trục bơm bị gãy, nó có thể gây ra thời gian ngừng hoạt động đáng kể, gây tổn thất sản xuất và rủi ro về an toàn. Trong bài viết này, chúng ta sẽ tìm hiểu những nguyên nhân phổ biến gây ra tình trạng gãy trục bơm và cách ngăn chặn nó xảy ra. 1. Tải quá mức. Nguyên nhân phổ biến nhất của gãy trục bơm là quá tải. Khi một bơm bị quá tải, nó sẽ tạo ra một ứng suất đáng kể lên trục, khiến trục bị cong, vênh hoặc gãy. Quá tải có thể do nhiều yếu tố gây ra, chẳng hạn như đường xả bị tắc, bánh công tắc bị mòn hoặc vòng bi bị hỏng. Bảo dưỡng đúng cách, kiểm tra thường xuyên và theo dõi hoạt động của bơm có thể giúp ngăn ngừa tình trạng quá tải. 2. Sai lệch cân tâm. Nếu bơm và động cơ không được căn chỉnh đúng cách, nó có thể gây ứng suất lên trục bơm và dẫn đến gãy. Sai lệch đồng tâm có thể xảy ra do lắp đặt không đúng cách, hao mòn theo thời gian hoặc các yếu tố môi trường như thay đổi nhiệt độ. Cần kiểm tra căn chỉnh phù hợp trong quá trình lắp đặt và thường xuyên trong quá trình kiểm tra bảo trì. 3. Rung động quá mức. Rung động cao trong bơm có thể gây ra các chu kỳ ứng suất và lực kéo căng lặp đi lặp lại trên trục bơm, dẫn đến các vết nứt tế vi, cuối cùng có thể khiến trục bị hỏng. Căn chỉnh tâm hoặc cân bằng rotor của bơm không đúng cách có thể làm tăng độ rung và ứng suất lên trục. Các bộ phận khác của máy bơm, chẳng hạn như vòng bi và phốt làm kín, cũng có thể bị hỏng do độ rung cao, làm tăng ứng suất lên trục bơm. Để tránh gãy trục bơm do rung động cao, điều quan trọng là phải cân bằng rotor và căn chỉnh tâm trục bơm đúng cách khi lắp đặt, thực hiện bảo trì và kiểm tra thường xuyên, đồng thời sử dụng thiết bị theo dõi rung động để phát hiện những thay đổi về mức độ rung động. 4. Mỏi vật liệu. Theo thời gian, trục bơm có thể phát triển các vết nứt tế vi do ứng suất và rung động lặp đi lặp lại. Những vết nứt này cuối cùng có thể dẫn đến vỡ hoàn toàn nếu không được giải quyết. Để tránh hỏng hóc do mỏi, điều quan trọng là phải thường xuyên kiểm tra trục bơm để tìm các dấu hiệu mòn và thay thế nếu cần. 5. Ăn mòn. Nếu bơm được sử dụng để xử lý chất lỏng ăn mòn, trục có thể bị suy yếu và dễ bị gãy hơn theo thời gian. Việc lựa chọn vật liệu cho trục bơm phải dựa trên loại chất lỏng mà nó sẽ xử lý và phải có khả năng chống ăn mòn. 6. Khuyết tật vật liệu. Trong một số ít trường hợp, trục bơm có thể bị lỗi chế tạo khiến nó bị hỏng sớm. Việc kiểm tra và thử nghiệm thích hợp các bộ phận của máy bơm trước và sau khi lắp đặt có thể giúp xác định và giải quyết mọi lỗi của quá trình sản xuất. 7. Thiết kế hoặc lựa chọn sai bơm. Thiết kế sai cũng có thể là nguyên nhân gây gãy trục máy bơm. Nếu trục bơm không được thiết kế hoặc chỉ định để xử lý tải làm việc hoặc điều kiện của ứng dụng cụ thể, nó có thể dẫn đến hỏng hóc sớm. Điều này có thể xảy ra nếu bơm có kích thước không chính xác hoặc nếu vật liệu hoặc thiết kế trục bơm không phù hợp với chất lỏng được bơm hoặc điều kiện vận hành của bơm. Ví dụ, nếu trục bơm được thiết kế không đủ độ bền hoặc độ cứng, nó có thể bị biến dạng hoặc gãy dưới tải nặng hoặc độ rung cao. Tương tự, nếu trục bơm không có khả năng chống ăn mòn, nó có thể bị mài mòn nhanh hơn và dễ bị gãy hơn. Trong những trường hợp này, có thể cần phải thiết kế lại máy bơm hoặc lựa chọn vật liệu hoặc thiết kế trục bơm phù hợp hơn. Để tránh vấn đề này, điều quan trọng là phải xem xét các yêu cầu ứng dụng cụ thể khi chọn máy bơm và trục bơm. Điều này bao gồm các yếu tố như chất lỏng được bơm, điều kiện vận hành, tốc độ dòng chảy và áp suất cần thiết. Điều quan trọng nữa là làm việc với một kỹ sư có kinh nghiệm hoặc chuyên gia về máy bơm để đảm bảo rằng máy bơm và trục bơm được thiết kế và chỉ định chính xác cho ứng dụng. Thử nghiệm và kiểm tra đúng cách máy bơm và trục bơm trong quá trình lắp đặt và kiểm tra bảo dưỡng định kỳ cũng có thể giúp xác định và giải quyết bất kỳ vấn đề thiết kế nào có thể góp phần gây ra gãy trục máy bơm. 8. Thiếu bộ ngắt dòng xoáy, vortex breaker trong đường hút của bơm. Việc thiếu bộ ngắt dòng xoáy cũng có thể dẫn đến gãy trục máy bơm. Bộ ngắt dòng xoáy là một thiết bị được lắp đặt trong đường hút của bơm để ngăn chặn sự hình thành dòng xoáy hoặc xoáy nước ở đầu vào. Nếu không có bộ ngắt dòng xoáy, chất lỏng đi vào bơm có thể quay theo chuyển động tròn, tạo ra một vùng áp suất thấp ở tâm bánh công tắc. Vùng áp suất thấp này có thể làm cho bánh công tắc mất cân bằng, dẫn đến rung động và gây ứng suất quá mức trên trục bơm. Theo thời gian, sự rung động và ứng suất này có thể khiến trục bơm bị mỏi và cuối cùng bị gãy. Điều này đặc biệt đúng nếu máy bơm đang xử lý chất lỏng mài mòn hoặc ăn mòn. Điều này có thể làm mòn thêm các bộ phận của bơm và làm tăng nguy cơ gãy trục. Để ngăn chặn sự cố này,
Điều quan trọng là phải lắp đặt bộ ngắt dòng xoáy trong đường hút của máy bơm, đặc biệt nếu bơm đang xử lý chất lỏng mài mòn hoặc ăn mòn. Bộ ngắt dòng xoáy phải được thiết kế và có kích thước phù hợp cho ứng dụng cụ thể, có tính đến các yếu tố như tốc độ dòng chảy và áp suất của chất lỏng được bơm, cũng như kích thước và loại máy bơm. Việc kiểm tra và bảo dưỡng thường xuyên bơm và các bộ phận của nó, bao gồm cả bộ ngắt dòng xoáy, cũng có thể giúp xác định và giải quyết mọi vấn đề trước khi chúng dẫn đến gãy trục máy bơm. Nếu sự cố trục bơm vẫn xảy ra, mặc dù đã lắp đặt bộ ngắt dòng xoáy và bảo trì thường xuyên, có thể cần phải tham khảo ý kiến của kỹ sư có kinh nghiệm hoặc chuyên gia về máy bơm để chẩn đoán và giải quyết vấn đề. 9. Thiếu dầu bôi trơn. Việc thiếu dầu bôi trơn và vòng bi bị kẹt dính có thể dẫn đến quá tải trục bơm và cuối cùng là gãy. Vòng bi bơm cần được cung cấp dầu liên tục để bôi trơn bề mặt và giảm ma sát cũng như mài mòn. Nếu nguồn cung cấp dầu bị gián đoạn hoặc không đủ, các ổ trục có thể bị quá nóng và kẹt, khiến trục bơm bị kẹt và gây quá tải. Theo thời gian, điều này có thể khiến trục bơm bị biến dạng hoặc gãy do chịu ứng suất và nhiệt quá mức. Ngoài ra, việc thiếu dầu bôi trơn cũng có thể khiến trục bơm bị mòn nhanh hơn, giảm độ bền. Để ngăn ngừa vấn đề này, điều quan trọng là phải đảm bảo rằng các ổ trục của máy bơm được bôi trơn đúng cách và nguồn cung cấp dầu đủ cho ứng dụng cụ thể. Điều này bao gồm kiểm tra mức dầu thường xuyên và thay dầu theo khuyến nghị của nhà sản xuất máy bơm. Ngoài ra, điều quan trọng là phải theo dõi các điều kiện hoạt động của máy bơm, chẳng hạn như nhiệt độ và độ dung, để phát hiện bất kỳ vấn đề nào tới hoạt động và bôi trơn ổ trục. Nếu xảy ra hỏng ổ trục hoặc trục bơm do thiếu dầu bôi trơn, có thể cần phải thay thế các bộ phận bị hỏng và cải thiện hệ thống bôi trơn để ngăn ngừa các hỏng hóc trong tương lai. Điều này có thể liên quan đến việc lắp đặt hệ thống bôi trơn tốt hơn, tăng tốc độ dòng dầu hoặc sử dụng dầu chất lượng cao hơn với đặc tính bôi trơn tốt hơn. Hỏi phổ biến: tại sao trục bơm thường bị gãy ở vị trí rãnh then? Trả lời: rãnh then là điểm chịu ứng suất cao, điểm yếu nhất trên trục. Tại đó, một then được lắp vào để truyền mô men xoắn giữa trục và cánh bơm hoặc khớp nối. Trong quá trình vận hành, rãnh then chịu tải theo chu kỳ, tạo ra mô men uốn trên trục. Mô men này tập trung ở khu vực rãnh then. Theo thời gian, tải theo chu kỳ này có thể gây ra sự phá hủy mỏi trong vật liệu trục, dẫn đến nứt rãnh then. Ngoài tải theo chu kỳ, các yếu tố khác có thể góp phần gây ra hư hỏng trục tại rãnh then. Lỗi thiết kế hoặc lắp đặt rãnh then không đúng cách có thể dẫn đến sự tập trung ứng suất hoặc khe hở không đủ giữa rãnh then và then. Sai lệch tâm hoặc quá tải cũng có thể gây ra ứng suất quá mức trên trục, dẫn đến hỏng hóc. Để tránh hỏng trục bơm tại rãnh then, điều quan trọng là phải thiết kế và lắp đặt rãnh then đúng cách. Kích thước then phải tạo khe hở thích hợp giữa rãnh then và then, đồng thời các góc cạnh phải được vát mép để giảm ứng suất tập trung. Then cũng phải được lắp đúng cách để đảm bảo phân bổ tải đồng đều. Kết luận: để ngăn ngừa gãy trục bơm, cần phải bảo dưỡng đúng cách, kiểm tra thường xuyên và theo dõi hoạt động của máy bơm. Bằng cách hiểu các nguyên nhân phổ biến gây ra gãy trục máy bơm và thực hiện các giải pháp để ngăn chặn nó, các nhà máy có thể đảm bảo rằng hệ thống máy bơm của họ hoạt động an toàn và hiệu quả. Có thể cần tham khảo ý kiến của kỹ sư có kinh nghiệm hoặc chuyên gia về bơm để chẩn đoán và giải quyết vấn đề nếu trục máy bơm vẫn bị gãy mặc dù đã nỗ lực xử lý. Cảm ơn bạn đã xem hết video. Hãy đăng ký kênh ngay hôm nay để không bỏ lỡ bất kỳ một video hữu ích nào. Nếu bạn thấy kênh này hữu ích, hãy comment, like, chia sẻ cho mọi người cùng biết để tôi có động lực làm nhiều video hơn nữa.